Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay điện máy việt.com.vn xin giới thiệu tới các bạn bộ đốc Dell WD-19B Thunderbolt. Sau đây tôi sẽ mở hộp ra để chúng ta xem có những gì bên trong các bạn nhé. Đây thì bắt đầu mở chiếc hộp. Đầu tiên chúng ta thấy là kèm theo là hướng dẫn sử dụng cho các bạn nhé. Hướng dẫn sử dụng, cách kết nối, tải driver, đây là các nguồn, thiết bị kèm theo adapter công suất 180W. Và đây là chiếc đốc Dell Thunderbolt WD-19. Cổng kết nối với máy tính là Type-C. Tôi sẽ giới thiệu qua một số thông tin kỹ thuật Dell WD-19 Type-C Thunderbolt. Cổng kết nối Type-C Gen 2. Đây các bạn, có hai cổng Type-C, hai Type-C. Đó. Một Thunderbolt, đây là cổng Thunderbolt các bạn nhé. Đây các bạn có thể quan sát. Một cổng Ethernet 10-100 1000 MB trên giây. Ba cổng display gồm hai cổng display port 1.4 và một cổng HDMI. Hỗ trợ ba cổng display. Tốc độ truyền dữ liệu là 40 Gigabit qua cổng Thunderbolt 3. Hệ điều hành hỗ trợ Linux và Windows. Cấp nguồn là 180W. Cân nặng là 0,59 kg, chưa kể đóng gói các bạn nhé. Tôi vừa giới thiệu với các bạn thiết bị Dell WD-19 Thunderbolt Dock. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn nhớ đăng ký để theo dõi các video lần sau các bạn nhé. Xin chào tất cả các bạn.